Hello mọi người, lại là Leo đây. Mấy hôm trước á, thì có chị khách này nè, tại chơi khoái Leo lắm, tại cho Leo một bộ lông hơi bị xịn như này nè, như con khủng long luôn. Chơi một hồi á thì mới biết là chị này nhỏ hơn Leo 1 tuổi. Leo á, rất là thích con nít, với thích mọi người đụng vô người nó như thế này nè. Mỗi lần mà có người đụng vô người làm lông làm tóc á là nằm im mà hưởng thụ lắm, chứ không tỏ vẻ khó chịu đâu nha. Lúc mà chị này về Leo còn ra tiễn nữa đó. Khi một ai làm cho nó cái gì á là nó quý lắm mọi người. Giờ không thấy Đường thôi, chứ nếu thấy Đường chắc nó chạy theo, nó không cho về luôn á.